Con trai mà chải chuốt điệu đàng thì còn gọi gì là nam tính nữa. Con trai thì phải xuề xòa, luộm thuộm, thô ráp thì mới là đàn ông. 2020 rồi các bạn ơi. Nếu mà các bạn còn tin vào những lời như thế thì ế là chắc. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại cả Dinology. Và mình là Vũ Dino, chào mừng các bạn đã đến với channel Dinology. Và hôm nay thì mình sẽ làm một video về chủ đề các bạn đọc ở dưới title rồi. Đó chính là 5 đặc điểm ngoại hình của con trai mà không ai ưa cả, đặc biệt là con gái. Tại sao mình lại làm chủ đề này? Bởi vì trong thời gian vừa rồi mình có dính một sự cố nho nhỏ trên Instagram Story. Đó chính là mình up hình mình đi tập, mình up hình mình mặc áo ba lỗ. Và rất là nhiều bạn hỏi mình rằng là tại sao anh không có lông nách? Tại sao anh lại để lông nách? Tại sao anh lại cạo lông nách? Hay là những cái câu hỏi như là anh có lông chân hay không? Tại sao anh không có lông chân? Và rất là nhiều vấn đề về tiêu chuẩn ngoại hình của một người con trai. Đây là kinh nghiệm của mình đã được tích lũy sau 28 năm sống ở trên đời. Sau rất là nhiều lần nghe sự góp ý của những người xung quanh, đặc biệt là những bạn gái. À quên, trước khi vào thì phải có disclaimer. Tất cả những cái này thì chỉ là kinh nghiệm cá nhân cũng như là quan điểm cá nhân của mình thôi. Nếu mà các bạn thấy không hợp lý thì các bạn có thể bỏ qua. Nếu mà các bạn thấy hợp lý thì các bạn có thể nghe theo. Hoặc nếu các bạn muốn tranh luận thì hãy để comment ở phía dưới. Điều đầu tiên đó chính là mùi cơ thể. Người ta hay nói rằng ấy, hôi miệng, hôi nách, hôi chân thì không ai yêu cả. Nhớ lại tuần trước mình đi xe Grab từ phòng tập về đến nhà và tình cờ là mình bắt được một anh Grab. Sau đó thì mình còn rất là nhiều mồ hôi ở trên cơ thể ấy, và mình chưa lau hết. Và lau thì nó vẫn toát ra tiếp bởi vì người mình chưa hết nóng, bởi vì vẫn đang đi tập mà. Thế là anh ấy từ chối nhận mình và mình phải xuống xe ngồi ở gốc cây chờ thêm 5 phút nữa cho người nó nguội đi. Và mình lau thật là kỹ, sau đó mình mới bắt được một anh Grab khác và được đi. Thì các bạn thấy đấy, đấy là một ví dụ rất nhỏ thôi. Nhưng mà mùi hôi cơ thể thì không ai chấp nhận. Thế kỷ 21 rồi, năm 2020 rồi. Nếu mà một người hiện đại có mùi hôi cơ thể thì đó là một điều khá là khó chấp nhận. Trước đó từ thế kỷ mười mấy hay là 10 hay là trước công nguyên ấy, mùi cơ thể của con người đó chính là cái đặc điểm tự nhiên để quyến rũ bạn tình, để con đực hấp dẫn con cái, để bạn nam hấp dẫn bạn nữ. Tại sao mình lại nói như vậy? Bởi vì các bạn nam, các bạn rất coi thường cái việc mùi hôi cơ thể. Ngày xưa mình cũng như vậy các bạn ạ. Ngày xưa hồi mà mình học cấp 3, cấp 2 ấy, mình chơi với một đám con trai. Đám con trai ấy thì nó không bao giờ để ý mùi hôi của nhau. Bởi vì con trai thì ai cũng hôi như nhau hết. Nhất là sau khi mà chơi bóng rổ, chơi bóng đá ấy, thằng nào cũng hôi như thằng nào. Nhưng mà mình thì được cái là mình có ý thức hơn một tí. Mình không bao giờ để bạn khác giới ngửi thấy cái mùi đấy cả. Tuy nhiên là mình có một thằng bạn, xin lỗi mày nhá, thằng đấy tên là K đi, giấu tên đi. Thằng đấy nó đi tập bóng rổ xong, người nó rất là hôi. Cái áo của nó hôi một cái kinh khủng. Nó lên đến lớp ấy là tất cả con gái trong lớp nó dạt ra một bên như thế này. Và nó vẫn không ý thức được cái chuyện rằng nó phải sử dụng lăn khử mùi. Nó dùng cái khăn đó, nó thấy bọn con gái sợ, nó còn buộc vào mặt một đứa. Con bé đấy tên V. Và con bé đấy bạn mình ấy, nó gần như ngất. Sau khi bị buộc cái áo vào thì nó gần như ngất và chết lâm sàng tại chỗ. Đó là một kỷ niệm vui thời thơ ấu của mình thôi. Nhưng mà đúng ấy là khi mà người ta nói đến mùi hôi ấy, người ta thường nghĩ đến con trai. Ít ai nói đến một bạn nữ hôi, một người phụ nữ hôi cả. Và bây giờ thì có rất là nhiều giải pháp để khắc phục mùi hôi cơ thể. Giống như là các bạn có thể sử dụng lăn nách, lăn khử mùi. Lăn nách, lăn khử mùi là một thứ rất tốt. Nhưng mà các bạn đừng nhầm lăn nách, lăn khử mùi với cả nước hoa. Bởi vì khi mà các bạn xịt nước hoa vào ấy, thì nó sẽ tạo cho các bạn một mùi hương mới, chứ nó không khử đi được cái mùi cơ thể của các bạn. Và đấy là nách nhá. Còn mùi hôi thì còn đến từ đâu nữa nhỉ? Từ chân. Chân thì cái này rất là khó. Bởi vì các bạn biết rằng tùy từng người thì cái tuyến mồ hôi ở chân nó sẽ nhiều hay ít. Vì vậy lời khuyên của mình dành cho các bạn mà có mùi hôi ở chân đó chính là các bạn phải ngâm chân, rửa chân sạch sẽ thường xuyên, sử dụng những sản phẩm mà giảm tiết mồ hôi chân, cũng như là đi giày thì phải đi tất. Nếu không đi tất thì thà đi đất còn hơn. Đó là một câu mà mình nghĩ rằng các cụ nói rất là đúng. Và cuối cùng đó chính là hôi miệng. Thì các bạn có thể xem lại cái video chăm sóc răng miệng của mình. Tuy nhiên ấy, là để giữ cho miệng mình không có mùi hôi thì nó rất là khó. Nhất là con trai. Con trai thì ăn rất là nhiều đạm, uống rất là nhiều rượu. Ăn đạm thì miệng hôi theo cái kiểu đạm, uống rượu thì nó hôi theo kiểu hồng xiêm chín. Chính vì vậy khi mà các bạn muốn giữ cho miệng mình thơm tho sạch sẽ, ăn xong, xúc miệng, uống rượu xong thì cố gắng là ăn một quả trái cây gì thơm thơm vào, quả táo chẳng hạn, nó sẽ giảm mùi rượu rất là nhiều. Chứ đừng để cái mùi hôi đấy đi hành hạ những người xung quanh. Mình đảm bảo rằng không một ai thích những mùi hôi đó, đặc biệt là các bạn nữ mà ngửi bạn nào mà hôi chân, hôi nách, hôi miệng ấy,
next, không có cơ hội tán, không có cơ hội thả thính, chắc chắn luôn đó. Đặc điểm thứ hai đó chính là móng tay, móng chân. Mình biết rằng các bạn hay quan tâm đến những thứ vĩ mô như tóc phải óng mượt, cơ thể phải vạm vỡ, quần áo thì phải sang trọng. Nhiều bạn thích dùng đồ hiệu, nhiều bạn thích dùng những cái đồ high beast, streetwear. Nhưng mà cái móng tay tuy nhỏ ấy, nhưng mà nó cũng rất là dễ chú ý. Các bạn nữ để móng tay dài, nhưng mà các bạn ấy đi làm nail, các bạn ấy đi đắp bột, các bạn ấy đi có những cái nail lấp lánh, lung linh, ánh sao mai gì đấy mình không nói. Nhưng mà các bạn nam mà để móng tay dài ấy, ngày xưa mình nhớ mình đi làm ở công ty, có một anh kỹ thuật, anh ấy để móng tay dài mà anh chỉ để đúng một ngón út này này. Các bạn biết để làm gì không? Để ngoáy mũi này, ngoáy tai này. Trời đất ơi, mình biết mình là con trai, mình có không thông cảm được với cái chuyện đấy. Cái móng tay nó dài ra xong rồi nó vàng, xong nó dài quá thì nó hơi cong cong. Mỗi lần mà kiểu ăn trái cây buổi chiều công ty ăn với nhau ấy, mỗi lần mà thấy ông bốc vào đĩa trái cây ấy, mình thấy lợm giọng luôn đấy các bạn ạ. Vì vậy là móng tay móng chân là chuyện cực kỳ quan trọng. Lúc nào cũng phải cắt ngắn móng tay móng chân. Nếu mà các bạn cảm giác là mới cắt móng tay móng chân xong thì nó sắc ấy, thì các bạn gãi nó hay bị xước da, xước cổ ấy, thì các bạn nên sử dụng thêm rũa. Sử dụng thêm một cái rũa móng tay móng chân ấy, không có làm cho các bạn bị bớt đi phần nam tính nào, cũng không có làm cho các bạn bị nữ tính đi một phần nào hết. Các bạn nam ấy thì lại không để ý chi tiết nhỏ trên cơ thể mình, bởi vì nghĩ rằng mình đâu có để ý chi tiết nhỏ trên người con gái đâu, thì chắc con gái cũng không để ý chi tiết nhỏ trên người mình. Nhưng mà thực ra ấy, con gái nó soi chi tiết ở trên người con trai rất kỹ các bạn ạ. Móng tay, móng chân, nốt ruồi có lông hay là gầu hay cái gì ấy, con gái để ý cực kỳ kỹ, cực kỳ kỹ. Đặc điểm thứ ba, không quan tâm đến da mặt hay da cơ thể. Mình biết các bạn nam ấy thì hay chú trọng vào tầm vóc cũng như là cơ bắp trên cơ thể mình, đúng không? Tuy nhiên ấy là cái vỏ của cái cơ thể đấy nó cũng rất là quan trọng. Nếu mà các bạn có một cơ thể to, đô con, lực lưỡng, kiểu 6 múi, nhưng mà cái da ở trên người ấy nó sần, nó thô ráp, đầy mụn ấy, thì nó cũng không hấp dẫn tí nào. Mình có một cái chuyện này hơi tế nhị, cấm trẻ em dưới 18 tuổi nha. Ví dụ bây giờ tưởng tượng khi mà chúng ta gặp người yêu, chúng ta rất là lãng mạn, chúng ta làm chuyện ấy, chúng ta have sex. Khi mà ôm một chàng trai rất là đô con, wow anh thật là đô, nhưng các bạn nữ ôm ấy, xong đặt tay lên lưng, cái lưng nó nhám như là giấy nhám, nó như là bánh đa kê, nó như là vỏ của quả mít hay quả sầu riêng ấy, thì các bạn nữ cũng sẽ bị turn off, có nghĩa là bị mất hứng rất là nhiều. Hoặc các bạn nữ thì rất hay chi tiết, mình đã nói phần trước đúng không? Thì các bạn rất hay để ý đến cái phần khuỷu tay này, đầu gối này. Các bạn mặc áo sơ mi hàng hiệu, các bạn mặc một cái áo phông lên đến tận mấy triệu đồng, đồ high beast. Tuy nhiên ở khuỷu tay các bạn lại đen xì thì cũng không hấp dẫn tí nào. Các bạn đi đá bóng, chân các bạn rất là đô, đùi ếch rồi các thứ. Tuy nhiên đầu gối thì cũng lại đen xì, xong rồi kiểu bong chóc từng mảng ra, thì cũng không hấp dẫn một tí nào cả. Và nói đến giải pháp ấy, thực ra thì có rất là nhiều giải pháp khác nhau, nhưng mà mình nghĩ rằng có hai vấn đề các bạn nam cần phải đảm bảo cơ bản trước khi đi đến những cái vấn đề như là skin care hay là sâu xa hơn, đó chính là rửa mặt và tẩy da chết. Bởi vì các bạn biết sao không, da ở trên cơ thể chúng ta ấy, nó sẽ thay mới liên tục, và sau một khoảng thời gian nhất định ấy, thì da nó sẽ hoàn toàn là da mới. Tuy nhiên thay mới da ở trên cơ thể ấy, nó không dễ dàng như các bạn nghĩ, nó không bong ra và nó thành bụi ở trong nhà chúng ta một cách dễ như vậy đâu. Khi mà da chết ấy, một phần nó sẽ bám lại ở trên da và nó sẽ đóng thành tảng. Chúng ta cần phải tắm rửa, cần phải rửa mặt để lấy được cái phần da chết ấy đi. Và khi mà da chết ấy nó đã biến mất thì cái phần da mới nó mới được tái tạo. Và có một cái điểm rất là nguy hiểm ở da chết, nó tích tụ ở trên bề mặt của chúng ta ấy, nhất là ở trên mặt ấy, đó chính là nó sẽ tích tụ lại và nó bít lỗ chân lông. Và bít lỗ chân lông là một trong những nguyên nhân phổ biến gây ra mụn ở trên mặt của chúng ta, nhất là mụn bọc. Bạn nào mà hay bị mụn bọc, mụn viêm ấy, thì các bạn thấy rằng là da chết nó bị bít lại lỗ chân lông này. Sau đó thì vi khuẩn sẽ có rất là nhiều nguyên liệu bã nhờn, da chết, mồ hôi nó ăn và nó gây ra viêm nhiễm ở bên trong đó. Vì vậy ngoài vấn đề rửa mặt hàng ngày ra, đó là điều cơ bản rồi. Một chàng trai thế kỷ 21 không ai được phép quên thì các bạn nên tẩy da chết nữa. Đây là một cái bước nâng cao. Thì các bạn không phải tẩy da chết hàng ngày, vì tẩy da chết hàng ngày thì nó cũng không có tốt cho da. Nhưng mà các bạn cũng nên tẩy da chết một tuần ít nhất 1 đến 2 lần. Nếu mà ở nhà thì các bạn có thể sử dụng những cái sản phẩm như này, mình cũng đang hay sử dụng này. Cái này các bạn quen không?
Cái này các bạn biết là gì không? Cái này là sơ mướp. Cái này thì các cụ ngày xưa đã sử dụng từ rất lâu rồi. Cái này không phải phát minh mới. Cái này cũng không phải là đồ con gái gì cả. Từ ngày xưa các cụ ở Việt Nam ấy đã biết phơi cái quả mướp lên thật là khô cho nó già và chỉ còn lại sơ mướp như thế này. Thì khi mà các bạn dùng với nước nóng ấy, các bạn chà lên da ấy, thì nó sẽ lấy đi được rất là nhiều da chết. Cái này điểm mạnh của nó là gì? Rẻ, dễ kiếm, dễ mua, bất kỳ vùng nông thôn nào cũng có. Nhưng mà yếu điểm của nó là gì? Đối với mình ấy, thì nó khá là thô ráp, bởi vì là những cái sơ này nó hơi bị lớn quá. Và khi mà mình chà ấy thì sạch được ấy thì nó hay bị đỏ da và nó hơi rát. Nên là cái này thì rẻ nhưng mà thế. Phương án thứ hai đó chính là sử dụng bao tay ni lông. Cái này bao tay ni lông ấy thì nó có những cái sợi ni lông vẫn còn ướt này, mình mới lấy ở trong nhà tắm của mình ra. Cái bao tay ni lông này ấy, thì nó có những cái sợi nhỏ hơn, nó là ni lông. Cái đặc điểm của nó cũng là rẻ. Mình mua một đôi bao tay này chỉ khoảng 20.000 gì thôi và sử dụng được khá là lâu. Tuy nhiên yếu điểm của nó ấy, không thân thiện với môi trường các bạn ạ. Sơ mướp ấy các bạn vứt đi, chôn nó còn phân hủy, cái này thì không. Và phương án thứ ba dành cho những bạn nào mà lười ấy, thì mình gợi ý cho các bạn đó chính là đến những cơ sở sauna của Hàn Quốc. Vừa rồi ấy, mình mới phát hiện ra ở Việt Nam ấy, có rất là nhiều cơ sở sauna Hàn Quốc nó gọi là Gym Jinbang. Gym Jinbang đó chính là cái mô hình mà các bạn hay thấy ở trong phim Hàn Quốc. Người ta đi với nhau xong người ta quấn cái khăn có hai cái cục ở trên này này. Sau đó người ta đi vào đấy thì đấy là những cái phần chung mà cả gia đình có thể đi. Đồng nghiệp, anh em, gia đình, bố con người ta rất hay rủ nhau đi tắm ở những chỗ đó. Và đi tắm cùng người quen thì nó có lợi ích gì? Đó chính là chúng ta sẽ nhờ người khác ấy, chà da chết ở đằng sau lưng được. Bởi vì da chết ấy, các bạn chà toàn bộ phần trước cơ thể, chà mặt ấy thì nó rất là dễ. Tuy nhiên là cái phần sau lưng ấy thì rất là khó, bởi vì là tay không phải tay ai cũng với được hết sau lưng và nó không đủ lực mạnh để chúng ta có thể chà được hết cái phần sau lưng này. Và đấy chính là lý do mà các bạn hay bị mụn lưng. Nhất là những bạn nam mà uống nhiều đạm ấy, cực kỳ hay bị mụn lưng. Các bạn chỉ cần nghe theo gợi ý của mình ấy là thử tẩy da chết đằng sau lưng một thời gian xem. Chắc chắn là các cái biểu hiện mụn lưng của các bạn sẽ giảm bớt. Và mình kể một cái chuyện này luôn. Đó chính là ở những cơ sở Gym Jinbang như vậy ấy, đây còn có một cái dịch vụ, đó chính là dịch vụ chà da chết hay tắm thuê. Thì ở đó thì sẽ có nhân viên, mình nằm trên phản như thế này này, như một con heo, và người ta sẽ dùng khăn, người ta sẽ chà hết da chết cho mình. Mọi khác biệt về văn hóa đều là không giải thích được, nên là mình đến với giải pháp thứ tư cho cái chuyện tẩy da chết cho các bạn. Đó chính là mình mới nhận được hộp quà từ St. Ives. Đây là một cái sản phẩm tẩy da chết cực kỳ nổi tiếng ở khắp thế giới bởi vì rất là nhiều lý do. Thứ nhất là nó sử dụng nguyên liệu thiên nhiên. Thứ hai, đây là một cái sản phẩm tẩy da chết mình nghĩ có một cái giá phù hợp với túi tiền của rất nhiều bạn bởi vì nó cực kỳ rẻ. Khi mà ban đầu ấy, Senai sinh ra thì mình biết đến vì mẹ mình xài để tẩy da chết ở trên mặt. Cái hãng này là cái hãng tẩy da chết số 1 ở Mỹ và sử dụng thành phần thiên nhiên. Và bạn nào mà hay theo dõi tin tức quốc tế cũng như đam mê giới showbiz nước ngoài ấy, thì cũng biết rằng là chị em nhà tài phiệt siêu giàu Kim Kardashian ấy cũng sử dụng sản phẩm tẩy da chết này. Mặc dù là nó rất rẻ, quá rẻ để có thể cho chị em nhà tài phiệt sử dụng, nhưng mà họ vẫn sử dụng nó. Mà hồi đó ấy, muốn mua được một cái này ấy, là các bạn phải mua xách tay, bởi vì hồi đó chưa có hãng này ở Việt Nam. Và hôm nay thì mình nhận được hộp quà nên là mình sẽ rất là có tâm. Mình sẽ unbox hộp quà và mình sẽ cho các bạn xem bên trong hộp quà có gì. Đầu tiên đây chính là một hộp St. Ives Scrub. Cái này thì có dầu dừa. Các bạn biết rằng ấy, khi mà các bạn scrub da xong ấy thì da luôn luôn sẽ hơi bị khô bởi vì nó đã lấy đi một phần của da. Cái lọ St. Ives này thì tên là Energizing Coconut Coffee Scrub. Thì mình hiểu rằng thành phần cà phê trong này ấy, thì sẽ giúp cho da nó tươi sáng hơn, nhất là khi các bạn sử dụng với mặt. Thì mình đã sử dụng rất là nhiều mỹ phẩm có thành phần là cà phê, có caffeine ấy, khi mà bôi lên ấy thì da nó sẽ có sức sống, tươi tắn hơn. Và cái thành phần dừa này ấy, thì sẽ giúp cho da nó ẩm hơn, nó óng hơn. Bởi vì ở đây người ta có ghi là Deeply Exfoliate Lips Skin Fresh and Glowing, có nghĩa sẽ giúp cho da cực kỳ tươi mới và óng ảo. Còn mình sẽ để ở đây hai hình, đây là hình của mình trước khi tẩy da chết, còn đây là hình thứ hai. Các bạn có thể thấy rằng là rõ ràng là cơ thể đã fresh hơn, glow hơn, óng ả hơn. Đây là một cái điều mà mình không thể phủ nhận được. Dành cho các bạn mục sở thị này, đây là video, mình không thể photoshop được, mình không thể làm gì được đúng không? Đây là mặt mình đã tẩy da chết rất là đều đặn trong vòng khoảng 2 tháng vừa rồi. Các bạn có thể thấy da mặt mình ấy, mình tự tin nhận xét rằng nó glow này, nó rực rỡ này, nó bừng sáng này. Và dành cho bạn nào nghĩ rằng đây là một cái lớp ăn gian thứ hai, nghĩa là mình cheating, là mình make up ấy, có bôi cái gì lên mặt ấy, thì đây là một cái bông tẩy trang, mình đã ngấm sản phẩm tẩy trang vào đây rồi. Mình sẽ bôi lên mặt này. Ui, chảy cả nước ra mặt. Đây các bạn có thể thấy không có một cái gì luôn nha.
Đó. Đấy, hoàn toàn không có gì. Đó. Các bạn thấy không? Các bạn nghĩ rằng ấy, có một cái làn da bóng khỏe nó khó. Các bạn nghĩ rằng có một cơ thể có làn da bóng khỏe nó khó. Nhưng mà thực ra ấy, tẩy da chết sẽ giúp các bạn đi đến cái điều này như một cái shortcut, như một cái đường tắt cực kỳ dễ dàng và không cần phải nghĩ gì nhiều cả. Bây giờ đến phần đặc biệt rồi đây, các bạn có thể thấy là mình đang cầm trên tay một hộp quà cực kỳ đặc biệt và cực kỳ thích đúng không? Và mình cũng biết rằng ấy là rất là nhiều bạn chưa có cơ hội để dùng thử cái sản phẩm tuyệt vời này. Bây giờ Sen Eyes đang tổ chức một cuộc thi tên là Turn Up Your Natural Glow. Các bạn có thể tham dự trên fanpage của Sen Eyes. Thể lệ thì cực kỳ đơn giản, các bạn có thể quay clip, có thể chụp hình với concept before after như Dino. Sau đó thì sẽ có 500 phần quà là những hộp quà như thế này gửi đến cho các bạn. Thì trong hộp quà này thì mình thấy ở đây có một lọ tẩy tế bào chết này. Ở đây là một cây bút highlight rất là xinh. Đấy, các bạn có thể trang trí hộp quà. Ui, nhiều quá. Đây là gì đây? Đây là một cái thư cảm ơn. Đây là một cái mặt nạ. Đây là một bộ sticker dễ thương. Đó. Rất là nhiều quà đúng không? Và hy vọng rằng các fan của Dinology sẽ chiến thắng phần quà này, bởi vì quá là dễ. Bởi vì đã có sự đảm bảo từ mình rồi, thì dễ ẹc cái mà. Và mình có một điều nữa nói cho các bạn, đó chính là sau khi mà các bạn đã sử dụng các cái phương pháp tẩy da chết vật lý như sử dụng cái kem tẩy da chết, hoặc là những cái phương pháp vật lý khác như là găng tay ni lông, như là sơ mướp, hoặc là đến Jim Jing Bang để người ta tẩy da chết cho mình, thì các bạn có thể tăng hiệu quả của cái vấn đề tẩy da chết lên bằng phương pháp tẩy da chết hóa học. Có rất là nhiều sản phẩm tẩy da chết hóa học bao gồm những cái thành phần như là axit AHA, axit BHA sẽ giúp nâng cao hiệu quả tẩy da chết lên. Cái này thì mình cũng đã nhắc ở trong một video cũ của mình rồi, các bạn có thể tìm ở trong video cũ của mình. Và mình hy vọng rằng cái màn trình bày rất là dài về tẩy da chết, cũng như là tầm quan trọng của tẩy da chết, cũng như là nỗi ám ảnh kinh hoàng của bạn nữ về các bạn nam có nhiều da chết, sẽ giúp cho các bạn nhận thức đúng hơn về da cơ thể cũng như là da mặt mình. Và chúc các bạn thành công, chúc các bạn trở thành một con người hiện đại có làn da sạch sẽ, óng ả, phù hợp với cơ thể cường tráng 6 múi mùa hè của các bạn. Đặc điểm thứ tư đó chính là về tóc. Người ta thường nói là cái răng cái tóc là góc con người, hoặc cái răng cái tóc là gốc con người. Hai câu để có thể dùng lẫn cho nhau để nói về tầm quan trọng của cái tóc. Bởi vì con trai ấy thì không có nhiều thứ để điệu, không thể tô son, đánh phấn, không thể giày dép quá nhiều, nên là cái tóc ấy nó giống như là cái phần điệu nhất của con trai rồi. Tuy nhiên là mình gặp rất nhiều bạn nam lại đánh giá quá thấp vấn đề về tóc. Thứ nhất đó chính là không chịu cắt tỉa tóc gọn gàng, kiểu lười đi cắt tóc ấy, 1 tháng 2 tháng mới cắt tóc một lần, xong tóc nó như cái ổ quạ hay là như cái ổ rơm. Ôi dồi ôi, những cái tóc đấy mất cảm tình lắm các bạn ạ. Và khi mà tóc nó như ổ quạ ổ rơm ấy thì nó lại dẫn đến một cái vấn đề, đó chính là nó không được sạch sẽ cho lắm. Bởi vì là con trai thì đầu trên này nó nhiều dầu ấy, nên là lúc nào mà tóc còn dài xong lại còn bết dầu nữa, nhìn nó dơ một cách kinh khủng. Điểm thứ ba đó chính là để cho tóc nó nhiều gầu. Các bạn tưởng tượng đi làm văn phòng mặc một bộ vest lịch lãm, kiểu vest đen ấy, lịch lãm, xong trên vai đầy gầu ấy, mất cảm tình kinh khủng. Còn một đặc điểm nữa đó chính là lười sử dụng mỹ phẩm đúng cho tóc. Trước kia ấy, thì mình cũng hay như vậy, đó chính là xuề xòa trong việc lựa chọn mỹ phẩm, hay sử dụng một cục xà bông cục ấy để tắm từ đầu đến chân. Và khi sử dụng một cục xà bông cục, các bạn biết gây ra vấn đề gì không? Nó gây ra xơ tóc. Và tóc thì nó rất là nhiều tĩnh điện, mà tóc nó nhiều tĩnh điện ấy thì nó sẽ bị một cái vấn đề, đó chính là sợi này nó không muốn liên quan đến sợi kia, nó không muốn làm bạn với nhau. Các sợi tóc nó như là muốn giãn cách xã hội, kiểu sợi nào nó cũng tách nhau ra như này và nó thành một cái đầu xù mì tổ quạ. Và nhìn ông nào tắm bằng xà bông ấy, nhìn là biết liền. Và để giải quyết những cái vấn đề này thì các bạn phải làm gì? Thứ nhất đó chính là cố gắng cắt tóc 1 tháng 1 lần. Bạn nào chăm hơn ấy thì 2 tuần 1 lần. Mình biết là khó, có những lúc mà mình quên cắt tóc mình nhìn cũng tởm lắm. Nhưng mà lúc nào mà mình chăm cắt tóc cứ 2 tuần 1 lần ấy là phong độ đẹp trai không bao giờ giảm hết. Thứ hai đó chính là phải sử dụng dầu gội đặc trị khi mà các bạn bị gầu. Các bạn phải sử dụng những dầu gội đặc trị cho trị gầu thì nó mới hết gầu được. Bởi vì gầu ấy nó không sinh ra do da đầu chúng ta khô hay gì hết, mà nó sinh ra do chúng ta bị nấm thì lâu dài thì nó cũng do vệ sinh chưa đúng cách, và cái nấm đấy thì nó gây ra gầu, và chúng ta phải có dầu gội đặc trị thì mới hết gầu được. Thứ ba đó chính là phải sử dụng dầu gội và dầu xả. Thế kỷ 21 rồi, không sử dụng dầu gội và dầu xả ấy thì là lại thành người hang luôn.
Bởi vì là khi mà các bạn sử dụng dầu gội và dầu xả ấy, thì các bạn tạo kiểu tóc cũng dễ hơn. Đặc điểm thứ 5, lông cơ thể. Mình biết các bạn đang chờ đúng không? Mình biết là các bạn thấy mình bức xúc ở trên story Instagram đúng không? Đây là một câu chuyện khá là dài, bởi vì như nữ giới ấy, thì chúng ta có một cái đặc điểm chung, đó chính là không lông là đẹp. Không ai khen một người phụ nữ có lông là sexy cả. Nhưng mà với nam giới ấy, nó rất là phức tạp một điểm là nhiều khi chúng ta không biết được rằng có lông hay không có lông là tiêu chuẩn cho sự nam tính hay là sự đẹp của nam giới. Nên là về cái vấn đề này ấy, thì mình trả lời đầu tiên luôn, đó chính là tùy theo các bạn. Các bạn muốn có lông hay muốn không có lông ấy, đấy là quyền tự do của các bạn, và không có một cái tiêu chuẩn nào về làm đẹp ở trên thế giới là quy định có lông hay không lông. Nhưng về vệ sinh thì có. Đầu tiên đó chính là về lông mặt là râu. Râu ấy thì mình biết rằng là có rất là nhiều bạn thích để râu. Tuy nhiên là cái số ông trời ấy, cho ai râu thì người đấy có râu, không cho ai râu ấy thì người đấy không có râu. Không nên cố. Mình biết là mình may mắn hơn rất là nhiều bạn, mình có một cái bộ râu khá là đầy đủ. Tuy nhiên có nhiều bạn nam ấy không có một bộ râu đầy đủ mà chỉ có một phần ở đây, một phần ở đây hay một phần ở đây. Nhưng mà các bạn cứ nghĩ rằng là để nó dài ra thì một ngày nào đó là cả bộ râu nó xuất hiện. Nhưng mà cơ thể chúng ta không hoạt động theo cách đấy đâu các bạn ạ. Các bạn để một cái râu mà nó lơ thơ và nó không đầy đủ ấy, nó cực kỳ mất thiện cảm. Nó giống như là ông thầy bói có một cái chỏm râu ở đây, hay là nhiều bạn để một cái sợi râu ở trên cái nốt ruồi và nghĩ rằng đó là râu lộc ấy. Nó không đúng đâu các bạn. Mình không biết là lộc lá nó đến từ đâu. Lộc lá nó có thể đến từ tài năng, đến từ mối quan hệ của chúng ta, nhưng chắc chắn không đến từ một cái sợi râu mọc ở trên một cái nốt ruồi. Các bạn tin mình đi. Vậy để râu đẹp thì hãy để. Không có ấy, thì cạo đi, sạch sẽ, không ai bắt, đúng không? Và cái lông thứ hai trên gương mặt các bạn cần chú ý, đó chính là lông mũi. Mình biết rằng tỉa lông mũi chưa phải là thói quen của nhiều bạn nam đâu, nhưng mà lông mũi là một cái mà các bạn rất nên tỉa. Các bạn hay nhắn tin cho mình thấy mình tỉa lông mũi rằng là lông mũi là hàng rào chắn để bảo vệ mũi khỏi bụi bẩn, để bảo vệ mũi khỏi rất là nhiều thứ. Tuy nhiên là chúng ta luôn luôn có một cái lượng lông mũi nhiều hơn chúng ta cần thiết, nhất là những cái lông mũi ở phía ngoài này. Mình đã từng gặp rất là nhiều trường hợp oái oăm, đó chính là mình đi gặp đối tác, đi gặp khách hàng, nói chuyện ấy, xong mình quên không tỉa lông mũi, xong có một hai cái sợi lông nó ở ngoài này, xong chị ý cứ tập trung vào mặt mình ấy, mình nghĩ rằng mình nói hay lắm. Nhưng mà về sau chị mới nói nhỏ là em ơi, em nên tỉa lông mũi đi, lúc mà thân ấy, chứ lúc nói chuyện với em, lúc em hít vào cái lông mũi đi vào, lúc em thở ra cái lông mũi đi ra. Thế là từ đấy đến giờ mình luôn luôn ám ảnh và mình luôn luôn chú ý đến cái việc là mình phải để ý đến cái lông mũi. Còn lông nách ấy, đây là một cái vấn đề cực kỳ gây tranh cãi. Có rất là nhiều bạn nói với mình rằng tập thể hình thì cạo lông nách đi. Có những bạn thì kêu rằng là tại sao anh lại cạo lông nách nhìn như đàn bà. Thực ra ấy, mình không quan tâm đến cái chuyện lông nách nhiều như thế, và mình biết rằng nhiều bạn nam cũng không quan tâm đến cái chuyện lông nách nhiều như thế, mà chỉ là ở xã hội người ta nói quá nhiều về lông nách rồi. Nhưng mà mình nghĩ rằng cái quan điểm của mình về lông nách là như thế này này. Nếu mà bạn nào có cái lông nách nó mọc ngắn ấy, chỉ tầm từng này ấy, không sao, các bạn có thể để. Tuy nhiên là có những bạn lông nách nó mọc đến gần một gang tay ấy, các bạn nên cắt bớt đi. Các bạn dùng một cái tông đơ, các bạn cắt ngắn đi, để khoảng 2 phân thôi. Bởi vì sao? Bởi vì thứ nhất, khi các bạn mặc áo ba lỗ, con trai thì ai cũng thích mặc áo ba lỗ hết, nó cứ lún phún ở dưới này này, nhìn mất tập trung và nhìn nó không lịch sự. Thứ hai, đó chính là quay lại vấn đề đầu tiên, khi mà mình sử dụng lăn khử mùi, nhất là những cái lăn khử mùi mà dùng nước hoặc dùng sáp ấy, nếu mà lông nách nó quá dài ấy, thì nó sẽ giống như là cái salad ở dưới tay bạn ấy, nó trộn lẫn với nhau. Và còn một cái lông cuối cùng trên cơ thể nam nữa thì mình nghĩ cũng là một cái sự tự do của các bạn và cái sự vệ sinh. Thì có những người mà đảm bảo được vệ sinh thì các bạn để cũng không sao. Còn có những bạn mà cảm thấy là giữ vệ sinh cái đấy khó quá ấy, thì các bạn cũng nên cạo đi để giữ vệ sinh cho nó dễ. Thế kỷ 21 rồi, không ai đánh giá về lông của các bạn nữa. Cái câu mà là vô mao bất chi tồn ấy là nó ở thế kỷ trước rồi. Bây giờ không ai nói chuyện về lông như thế nữa. Và bật mí nói nhỏ cho các bạn nam nhé, ở chỗ đấy mà nhiều lông quá ấy, nhìn nó bị bé đi đấy. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Hôm nay là một video khá dài. Mình làm từ lúc trời còn sáng đến bây giờ thì nó cũng khá là tối. Cũng có lẽ là do Sài Gòn đợt này tối nhanh bởi vì vào mùa mưa rồi.
Hy vọng rằng các bạn thấy những thông tin vừa rồi mình cung cấp cho các bạn hữu ích, đặc biệt là các bạn nam và nhất là những bạn nam còn ít tuổi. Và nếu mà các bạn thấy video này hữu ích cho các bạn ấy thì hãy share để nhiều người nhìn thấy video này hơn. Và nhớ like và subscribe cho mình, bởi vì đó là động lực để mình trở lại với các bạn vào thứ Tư và Chủ nhật hàng tuần. Và đừng quên theo dõi mình ở trên Instagram DinovoX cũng như là ở trên Facebook. Mình có fanpage và cả Facebook cá nhân nữa. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Tạm biệt.